Người phụ nữ xuyên không thành nữ phụ não tàn trong chuyện niên đại. Vừa mở mắt đã thấy mình đang cùng kẻ buôn người bán. Con, trên đường đi nguyên chủ vì che chồng quân nhân thô lỗ vô học nên không muốn tùy quân. Lại còn nghe lời dỗ dành của cha nam mà bán luôn cặp song sinh để tư bôn. Nhưng chẳng ngờ sau khi hắn chơi chán thì bán cô vào núi sâu cho một lão già độc thân. Cuối cùng ra đi một cách rất thê thảm. Xuyên không mở mắt ra, hai đứa con trai đã bị trói gô lại. Đừng dãy, dụ nữa, sau này đến nhà người ta làm con. Đảm bảo sướng hơn theo con mẹ mày nhiều. Đừng lôi thôi với chúng nó nữa, mau làm chúng mất đi. Người mua đang đợi đấy. Tiếng gầm thô lỗ của gã đàn ông truyền vào não Hà Tiểu Mạn, khiến cô đau hết cả đầu. Cô gượng ngồi dậy thì thấy người đàn bà trung niên bên cạnh móc từ túi ra một cái lọ nhỏ, rồi đổ thứ gì đó lên miếng vải bông, tiến về phía hai đứa trẻ sinh đôi. Nhìn cảnh tượng hỗn loạn trước mắt cô hoàn toàn sững sờ. Chẳng phải mình vừa bị xe đâm sao? Đây là nơi quái nào vậy? Đột nhiên đầu cô đau nhói. Ngay sau đó những ký ức xa lạ ùa về như thủy triều. Mình xuyên không vào sách rồi. Lại còn Thành, vợ cũ phá hôi đang xuất sớm thê thảm của nam chính. Nguyên chủ là trẻ bị bỏ rơi được nhà họ Hà nhặt về nuôi. Nhưng từ khi mẹ Hà có con riêng thì cô ấy đã phải chịu đủ mọi khổ cực, luôn mong tìm lại cha mẹ ruột. Nhưng mãi không có kết quả. Cuối cùng đành muốn gả vào nhà tốt để thoát khổ. Khi nhóm thanh niên trí thức về nông thôn đến đại đội, cô đã nhắm trúng con em đại viện Cố Thục Yến. Để thu hút sự chú ý của anh ta, nguyên chủ đã bày kế giả vờ ngã xuống nước. Nhưng chẳng ngờ lại được Giang Diên. Xuyên về thăm quê cứu Lê vì đã có tiếp xúc thân thể dưới nước. Mẹ Hà nắm thóp vở vĩnh nhà họ. Giang 300 tệ xính lễ rồi nhét cô cho Giang Diên. Xuyên, nguyên chủ cũng vì thế hận thấu xương Giang Diên Xuyên, cho rằng anh đã hủy hoại cơ hội giữa mình và Cố Thục Yến. Sau đêm tân hôn Giang Diên, Xuyên nhận lệnh khẩn cấp phải quay về đơn vị. Sau này nguyên chủ mang thai sinh hạ một cặp song sinh. Trong suốt thời gian này, nguyên chủ vẫn luôn tơ tưởng đến cha nam Cố Thục Yến. Để có thể ở bên hắn, nguyên chủ đã nghe theo lời xúi giục của bán đi hai con trai song sinh chỉ để tư bôn với hắn. Còn nguyên chủ sau khi bị bán cho lão già độc thân thì bị hành hạ mỗi ngày. Cuối cùng bị đánh đến mức đăng xuất. Hà Tiểu Mạn đang bị kết cục thảm khốc này làm cho tức đến run người, thì nghe thấy mụ già kia quát lớn vào mặt mình: "Đứng ngay ra đó làm gì hả? Mau lại đây giữ chặt thằng nhóc nhà cô lại." Câu nói này giống như của mìn nổ tung. Hà Tiểu Mạn không thèm suy nghĩ, vừa lấy một khúc gỗ dưới đất rồi đập thẳng vào đầu gã đó. Một phát. "Mày điên rồi à?" Thế vậy gã đàn ông lập tức lao về phía Hà Tiểu Mạn. Nhưng Hà Tiểu Mạn phản ứng nhanh hơn, vung chân đá thẳng vào chỗ hiểm của hắn một phát cực hiểm. "Còn muốn bán con trai tao à? Ăn phân đi." Hà Tiểu Mạn trong lòng vẫn còn giận, cô bôi thêm vài cú đá nữa vào chỗ hiểm của hắn, cho đến khi hắn đau đến mức không còn sức vùng vẫy, liền cầm lấy mảnh vải bông từ tay mụ già lúc nãy, bịt chặt mũi miệng của cả hai người. Một lúc sau, hai người dưới đất hoàn toàn im bặt. Hà Tiểu Mạn ngồi xuống lục soát người bọn chúng, không ngờ lại tìm thấy 600 tệ. Xem ra hôm nay bọn chúng không chỉ làm mỗi vụ này. Số tiền này coi như là phí tổn thất tinh thần cho tôi và các con vậy. Cô đứng dậy ngước mắt nhìn về phía hai cậu bé đang bị trói. Đây chính là cặp song sinh của nguyên chủ, Giang Tâm Hằng và Giang Tâm Từ. Có lẽ hành động vừa rồi đã làm bọn trẻ sợ hãi. Hai nhóc thì nhìn cô, khuôn mặt nhỏ đầy vẻ sợ hãi. "Đừng sợ, vừa nãy mẹ chỉ đùa với các con thôi, giờ mẹ cởi trói nhé. Chúng ta cùng trói bọn buôn người này nộp công an, được không?" Hai đứa trẻ vẫn nhìn cô đầy cảnh giác, không nói lời nào. Không nói gì tức là đồng ý rồi nhé. "Hằng Tử mau chạy đi, mau đi tìm công an." "Chạy cái gì mà chạy? Mụ đàn bà xấu xa buông tôi ra, bà không phải mẹ tôi." "Mụ đàn bà xấu xa, mau buông anh trai tôi ra." Tiếng nói non nớt vang lên từ phía sau. Hà Tiểu Mạn vừa quay đầu đã thấy đôi chân ngắn của Giang Tâm Từ đang đá tới tấp về phía mình. Ở thực tại cô chưa từng làm mẹ, giờ bị làm phiền đến nhức đầu, đành nghiêm mặt quát: "Đừng khóc nữa, con quấy nữa là tôi bán các người." "Đi thật đấy." Lời này giống như một tia sét đánh ngang tai. Hai đứa trẻ lập tức im bặt. "Tôi hứa sẽ không bán các con, bắt nếu không trói bọn chúng lại, lát nữa chúng ta không chạy thoát được đâu." Hai anh em nhìn thoáng qua hai kẻ đang nằm dưới đất rồi mới gật đầu. "Đi thôi, chúng ta đi báo công an." Giang Tâm Hằng nghe vậy, lén lút quan sát người mẹ vừa đột ngột đổi ý này. Rõ ràng lúc nãy bà ta còn định bán mình và em trai, giờ lại đòi báo công an bắt kẻ buôn người. Có bẫy gì không? Nhưng thấy Hà Tiểu Mạn đã đi về phía trước, cậu vẫn dắt em trai đi theo. 5 phút sau, ba người tìm được một cửa hàng đại lý. Hà Tiểu Mạn mượn nhân viên điện thoại rồi gọi ngay cho cục công an. Việc đẩy con đi này bà ta cũng có phần nên chỉ có thể nói ngắn gọn địa chỉ rồi cúp máy ngay lập tức. Vừa nói xong thì bụng đã kêu gọc rồi. Thế là cô lại hỏi nhân viên vị trí tiệm cơm quốc doanh. Lúc quay người lại mới phát hiện hai đứa trẻ đang đứng cách xa 3 mét, nhìn cô đầy cảnh giác như hai con thỏ nhỏ sẵn sàng bỏ chạy. "Tôi đói rồi."
Tôi đi ăn cơm, các con có muốn ăn không? Muốn ăn thì đi theo tôi đến tiệm cơm quốc doanh. Tiệm cơm quốc doanh? Cơm ở đó đắt lắm, người đàn bà này bình thường có bao giờ cho mình ăn no đâu. Sao giờ lại tốt bụng thế được? Chắc chắn bà ta định bỏ thuốc rồi. Không thèm, con không đói. Vừa dứt lời thì cái bụng lại phản trụ kêu vang. Anh ơi, bụng anh kêu kìa, hi hi hi. Muốn ăn thì đi theo tôi. Nói xong cô tự mình đi trước. Hừ, ăn thì ăn. Thế là ba người đi đến tiệm cơm quốc doanh. Hà Tiểu Mạn một hơi gọi 10 cái bánh bao nhân thịt, lại gọi thêm một phần thịt kho tàu và một phần sườn kho kèm 3 bát cơm trắng. Nghe thấy cô gọi nhiều thịt như vậy, hai anh em đều ngẩn người ra. Mau ăn đi, hôm nay bao no, không ai tranh với các con đâu. Ở nhà bà nội không thích mẹ, cũng chẳng thương tụi nhỏ, nên bình thường đồ ngon chưa bao giờ đến lượt chúng. Thấy nhiều đồ ngon, hai anh em mắt sáng rực lên. Em trai Giang, Tâm Từ đã không đợi được mà cầm đùa gắp thịt nhanh chóng bỏ vào miệng. Anh ơi, ngon quá, anh cũng mau ăn đi. Giang Tâm Hằng liếc nhìn Hà Tiểu Mạn, thấy mẹ không nổi, giận mới dám gắp miếng to nhất bỏ vào miệng. Sau khi ăn uống no nê, Hà Tiểu Mạn lại ghé tiệm đại lý mua ít kẹo, rồi mới dắt hai đứa trẻ ra bến xe. Không biết qua bao lâu, ba người cuối cùng cũng về tới đại đội Hồng Kỳ. Lúc này trời vẫn chưa tối hẳn. Ở sân phơi đầu làng, các xã viên đang tụ tập. Một nhóm thanh niên trí thức cũng ở trong đó, và cha nam Cố Thục Yến cũng đang đứng trong hàng. Nhìn thấy Cố Thục Yến, nắm đấm của Hà Tiểu Mạn lập tức cứng lại. Tốt lắm, để tôi xử lý tên cha nam này. Chuẩn bị đăng xuất đi. Ở cái thời mà ai cũng trốn đi xuống nông thôn, gã đàn ông này vì để được về thành phố mà lừa gạt phụ nữ, bán đi cặp song sinh để gom tiền lộ phí cho gã. Ngay lúc gã tưởng kế hoạch đang diễn ra suôn sẻ, thì lại phát hiện hai đứa trẻ đáng lẽ bị bán đi giờ lại đang đứng sờ sờ bên cạnh cô ta. Cô làm cái quái gì thế? Sao lũ trẻ vẫn ở đây? Cô không bán chúng à? Đồ lòng lăng dạ thú, dám tính kế bà đây à? Cố Thục Yến hoàn toàn bị đánh cho ngơ ngác, ngửa mặt nóng bừng bừng. Hà Tiểu Mạn, cô điên rồi sao? Sao cô dám đánh tôi? Tên cha nam này vốn dĩ khinh thường nguyên chủ, nhưng vì muốn ăn trực nên đã lừa nguyên chủ quay như dế. Cuối cùng khiến gia đình cô tàn nát. Đánh gã 2 tát vẫn còn là nhẹ. Tại sao ư? Anh không tự soi gương lại mình à? Anh nợ tiền không trả, giờ lại còn có lý lẽ cơ đấy. Vừa dứt lời, đám thanh niên trí thức xung quanh kinh ngạc vây lại. Đồng chí Thục Yến, anh thực sự đã mượn tiền của đồng chí Hà sao? Đúng thế, chẳng phải anh là con em đại viện sao? Gia cảnh tốt thế sao còn phải đi mượn tiền? Nhưng ánh mắt đầu dồn vào khiến Cố Thục Yến cảm thấy thật xấu hổ như bị lột đồ giữa bản dân thiên hạ. Hắn không ngờ Hà Tiểu Mạn lại đột nhiên nhắc chuyện tiền nong, nhưng hắn không thể thừa nhận. Nếu không danh tiếng sẽ bị hủy hoại. Tiền gì cơ? Tôi không mượn tiền của cô, đừng có ở đây mà ngậm máu phun người. Mày còn muốn quyệt nợ sao? Trong tay tao vẫn còn tờ giấy nợ mày viết 2 ngày trước đây, ở nhà vẫn còn 10 mấy tờ nữa đấy. Có muốn bây giờ tao đọc tờ này lên cho mọi người cùng nghe không? Cố Thục Yến, hắn hoàn toàn đờ người ra. Hắn không ngờ tờ giấy nợ viết làm màu để lừa cô lúc trước. Khi viết tờ giấy nợ, giờ lại trở thành điểm yếu của mình. Không thể nào, cái này chắc chắn là giả. Cố Thục Yến tức tối đến phát điên. Hắn vươn tay định cướp tờ giấy nợ trong tay cô, nhưng Tiểu Mạn trực tiếp tung một cước đá hắn ngã lăn ra đất. Định giở trò lưu manh à? Nợ tiền không trả, lại còn định động tay động chân. Tao cho mày giở trò lưu manh này, cho mày quyệt tiền này, đồ cặn bã. Thấy vậy, đám thanh niên trí thức và các xã viên cũng vội vã chạy lại can ngăn. Đồng chí Hà, đừng đánh nữa là đăng xuất luôn đấy. Mọi người phân xử giúp tôi, hắn nợ tiền không trả, vừa nãy còn định động tay cướp giấy nợ. Nhân cơ hội sàm sỡ tôi, cái hành sáu lưu manh này, chẳng lẽ không đáng bị đánh sao? Mọi người lập tức xôn xao. Dù không ai tận mắt thấy, nhưng quả thật lúc này đã thấy Cố Thục Yến vươn tay về phía ngực cô ấy. Ngay lập tức, ánh mắt mọi người nhìn hắn đã thay đổi. Tôi thực sự không có, rõ ràng tôi chỉ định cướp tờ giấy nợ thôi. Hừ, giờ tao hỏi mày, bao giờ thì mày trả tiền? Chẳng phải trước đây cô nói số tiền đó là cô tự nguyện hỗ trợ tôi sao? Giấy nợ chỉ là hình thức thôi mà. Láo tét, tao chưa từng đồng ý như thế. Có vay có trả là lại đương nhiên. Tao có giấy nợ, mày muốn quỵt cũng không quỵt được đâu. Bây giờ tôi thật sự không có tiền, đợi tôi về thành phố nhất định sẽ trả cô. Còn đợi mày về thành phố sao? Đến lúc đó mày chạy mất tiêu rồi tao biết tìm ai mà đòi. Ngày mai, muộn nhất là ngày mai phải trả sạch cho tao. Ngày mai tôi đào đâu ra nhiều tiền như vậy chứ? Hà Tiểu Mạn, rốt cuộc cô muốn thế nào? Nhất định phải ép tôi đăng xuất mới chịu sao? Bảo mày trả tiền. Giọng Hà Tiểu Mạn đầy đanh thét. Ánh mắt cô lập tức nhìn vào miếng ngọc bội trên cổ hắn. Còn nữa, trả lại miếng ngọc bội cho tao. Lại tiểu nhân bội tín, bội nghĩa như mày không xứng cầm đồ của tao. Bị cô liên tục sỉ nhục, Cố Thục Yến sớm đã nghẹn một bụng hỏa, liền lập tức ném miếng ngọc bội trả lại.
Hà Tiểu Mạn, cô đừng có hối hận. Đợi khi tôi về thành phố, cho dù cô có quỳ xuống, cô xin tôi tha thứ, tôi cũng chẳng thèm liếc nhìn cô lấy một cái. Mày cứ lo nghĩ cách trả tiền vào ngày mai đi. Nếu không trả được, tao sẽ lên công xã, tố cáo mày nợ tiền không trả, lại còn dụ dỗ nữ đồng chí. Lúc đó mày đừng mong được về thành phố. Nói xong cô dắt hai đứa trẻ đi, mặc cho gã đàn ông đang nghiến răng nghiến lợi nhìn theo bóng lưng cô. Khi Hà Tiểu Mạn dắt hai đứa nhỏ vào nhà, cả nhà họ Giang đang ngồi vây quanh phòng chính ăn cơm. Nhìn thấy bọn họ, đũa trong tay mọi người đồng loạt dừng lại. Mày heo ở đâu mới vác xác về thế? Có phải lại đi quyến rũ thằng nào rồi không? Trùng lợn. Chưa quét, cỏ ngoài đồng chưa nhổ, quần áo thì chất đống chưa giặt. Tối nay ba mẹ con mày đừng hòng có cơm ăn. Bà nói cái gì cơ? Tao bảo mày là đồ không biết xấu hổ, dắt theo hai đứa của nợ mà còn không biết an phận. Nếu không phải nể mặt Diên Xuyên. Lưu Thúy Phân ôm lấy mặt, ngẩn người một lúc lâu. Hà Tiểu Mạn, tao là mẹ chồng mày, mày dám đánh tao, mày phản rồi. Tôi đánh cái hạng mồm mép bẩn thỉu như bà đấy. Dám mắng tôi, lại còn muốn để ba mẹ con tôi nhịn đói sao? Dứt lời, cô liếc nhìn mâm cơm trên bàn, vung tay hất tung cả cái bàn lên trời. Chúng tôi không có ăn thì mọi người cũng đừng hòng được ăn. Hà Tiểu Mạn, mày muốn hẹo rồi hả? Dám đánh tao còn hất bàn. Hôm nay tao phải xé nát cái miệng mày. Nói xong, Lưu Thúy Phân vồ tới. Trường Lâm đỏ mắt xông lên định vồ lấy Hà Tiểu Mạn. Ngay lúc đó Giang Tâm, Hằng dùng đôi chân ngắn cũng chạy nhanh tới, túm chặt lấy ống quần hắn. Em trai Giang Tâm Tử thấy vậy, dù sợ đến mức nước mắt lưng tròng, nhưng thấy anh trai xông lên, cũng vội vàng lao tới ôm lấy chân kia của Giang Trường Lâm, chiếc chân còn lại. Không được đánh mẹ cháu. Đừng đánh mẹ cháu mà, đừng đánh bà ấy. Giang Trường Lâm tức đỏ cả mắt, vung cánh tay lớn như đang lột hai con trâu chấu nhỏ. Hắn quẳng hai đứa trẻ sang một bên. Mày dám động vào con tao? Hà Tiểu Mạn lập tức bùng nổ, không đợi nắm đấm của Giang Trường Lâm vung tới, cô giơ chân đá thẳng vào hạ bộ của hắn. Giang Trường Lâm như con lợn được bị dẫm phải đuôi, ôm lấy hạ bộ nằm co quắp trên đất, đau đến mức co giật. Tác động vật lý rồi, Hà Tiểu Mạn tiễn người rồi. Hà Tiểu Mạn che chắn hai đứa trẻ ra sau lưng, nhặt một mảnh bát vỡ sắc nhọn lên, kề ngay vào cổ Giang Trường Lâm. Đứa nào dám động đậy, tao tiễn nó đi luôn. Mày ngược đãi, mẹ chồng còn muốn xử lý người, tao thấy mày chán sống rồi. Ngược đãi, Giang Trường Lâm, vừa mới quẳng con tao đấy. Các người ngày nào cũng để hai đứa trẻ nhịn đói, đẩy hết việc nặng việc bẩn cho tao. Tiền Diên Xuyên gửi về cũng bị các người nuốt hết, giờ lại bảo tao ngược đãi. Chúng ta là quân nhân bảo vệ tổ quốc, các người dám bôi nhọ sự trong sạch của vợ quân nhân, bác đại con anh ấy. Giờ tao sẽ lên đại đội, và công sẽ tìm lãnh đạo nói lý, để xem mồm các người cứng hay danh phận này của tao cứng hơn. Lời này như gáo nước lạnh khiến nhà họ Giang im bặt. Thấy chuyện sắp làm lớn, vợ Giang Trường Lâm là Lý Xuân Yến vội vàng nở nụ cười gượng gạo nói, chị dâu, có gì từ từ nói, đều là người nhà cả, đừng làm Trường Lâm bị thương. Tiểu Mạn à, vừa nãy là mẹ sai rồi, con bỏ đồ xuống trước đã. Bọn trẻ đang nhìn kìa, đừng làm chúng sợ. Muốn tôi buông tay cũng được, trước tiên phải nói cho rõ ràng, sau này nhà này ăn gì ngon, mẹ con tôi cũng phải có phần. Việc trong nhà thì mọi người tự mà làm. Còn nữa, tiền Diên Xuyên gửi về phải trả lại cho tôi không thiếu một xu. Vừa nghe phải trả tiền, sắc mặt Lưu Thúy Phân sa sầm xuống, nhưng vì thấy đứa con trai đang rên rỉ vì đau, cuối cùng bà ta cũng nghiến răng đồng ý. Được thôi, ngày mai tao trả tiền cho mày, mau thả người ra. Nếu tôi buông ra, anh còn dám đánh tôi không? Giang Trường Lâm lúc này đau đến run dậy, đâu còn dám lên mặt, vội vàng lắc đầu lìa lịa. Hà Tiểu Mạn lúc này mới buông Giang Trường Lâm ra, dẫn hai đứa con trai đi vào trong phòng. Buổi tối, sau khi dỗ hai đứa trẻ ngủ say, Hà Tiểu Mạn lấy miếng ngọc bội ra, sau đó tìm một cây kim châm vào ngón tay, khoảnh khắc giọt xi dâu đỏ tươi nhỏ xuống ngọc bội. Ngọc bội bỗng phát ra ánh sáng ngũ sắc rực rỡ, tiếp đó một vết nứt hiện ra. Hà Tiểu Mạn bị một vòng xoáy hút thẳng vào trong. Người phụ nữ vô tình nhỏ xi dâu lên ngọc bội, ai ngờ giây tiếp theo đã bị hút vào một không gian hoàn toàn mới. Nơi đây không chỉ có đất đai màu mỡ, mà còn có linh tuyền có thể chữa lành vạn vật. Điều khiến cô kinh ngạc hơn chính là không gian này còn có thể quan sát được bên ngoài. Thế là cô nhìn vào chiếc cốc trên bàn trong phòng, nhắm mắt thầm niệm mang cốc vào. Khi mở mắt ra, chiếc cốc đã xuất hiện trên tay cô. Sau đó Hà Tiểu Mạn ra khỏi không gian, trong lòng thầm niệm linh tuyền. Giây tiếp theo một ly linh tuyền đã xuất hiện trên bàn. Cái này dùng tiện quá đi mất. Đã có không gian này rồi thì trước khi đi, Tùy Quân nhất định phải dọn sạch đồ đạc của nhà họ Giang. Nhưng chuyện đi Tùy Quân chắc chắn Lưu Thúy Phân và Giang Phú Quý sẽ ngăn cản. Việc cấp bách lúc này là phải nghĩ cách để Lưu Thúy Phân tự nguyện để mẹ con tôi đi Tùy Quân. Sáng hôm sau khi ăn sáng xong, Hà Tiểu Mạn bảo hai đứa trẻ ra ngoài chơi.
Còn cô trực tiếp đi tìm Lưu Thúy Phân đòi tiền. Tiền với trả nong, đã chia gia sản đâu. Phận đàn bà như cô cầm nhiều tiền thế làm gì? Bà Lưu, đã muốn vậy thì bây giờ tôi đi gọi đại đội trưởng tới. Chúng ta chia nhà ngay bây giờ luôn. Chia cái gì mà chia, tôi với ông già nhà này đã đăng xuất đâu. Hồng Hà còn chưa gả đi, cô đòi chia cái gì? Vậy thì hai người mau đăng xuất đi, hai người không đi. Giang Hồng Hà không gả thì nhà cả chúng tôi cứ phải làm trâu làm ngựa cho các người mãi à? Lưu Thúy Phân bị nghẹn đến không nói nên lời, ngón tay chỉ vào cô run lẩy bẩy. Lý Xuân Yến bên cạnh vội vàng can ngăn, nhưng lời nói lại đầy ý châm chọc. Chị dâu à, lời này của chị độc quá rồi, không sợ thiên lôi đánh sao? Hừ, thím hai nói chuyện nghe hay nhỉ? Các người chiếm tiền của người đàn ông của tôi, coi ba mẹ con tôi như đống phân. Ông trời, nếu thật sự có mắt thì sẽ đà mấy kẻ lòng lang dạ sói, chuyên lột da người các người trước. Hà Tiểu Mạn, trong mắt cô còn có trưởng bối không hả? Bớt nói nhảm đi, các người có đưa tiền không? Không đưa tôi đi tìm đại đội trưởng ngay, chia nhà ngay trong hôm nay. Con mụ Hà Tiểu Mạn này sao tự nhiên cứ như biến thành người khác thế này? Nếu để đại đội trưởng qua đây chia nhà thiệt, tất cả đồ đạc trong nhà đều phải kiểm kê. Tới lúc đối chiếu sổ sách thì số tiền mình giấu riêng sao mà giấu nổi. Và lại nếu thật sự chia nhà thì sau này tiền con trai gửi về, em là đến 20 đồng cũng chẳng lọt nổi vào túi mình. Đưa, không thiếu một xu nào. Cô mau đi lấy tiền đưa cho nó. Lưu Thúy Phân lườm Hà Tiểu Mạn một cái cháy mặt, lề mề đi vào trong phòng. Rất nhanh đã bưng một hộp thít đựng bánh quy đi ra. Sao mới có 166 đồng? Chồng tôi mỗi tháng gửi 50 đồng về nhà, một năm là 600 đồng. 5 năm trời xa chỉ còn lại có bấy nhiêu. Cô nói vậy là có ý gì? Cúi gạo mắm muối trong nhà, thứ nào mà không tốn tiền, còn lại ngần này là tốt lắm rồi. Cô còn muốn bao nhiêu nữa? Hai cái ông bà già này rõ ràng là muốn nút riêng, cũng tốt. Đang lo không tìm được cớ để họ đồng ý cho mình tùy quân. Chẳng phải cơ hội ở huyện đến rồi sao? Sau đó bà ấy lập tức chạy ra sân hét lớn, hàng xóm láng giềng ơi, ra mà phân xử giúp tôi với. Chồng tôi ở đơn vị đổ xi dâu đổ mồ hôi gửi, tiền gửi về đều bị bố mẹ chồng giữ sạch. Tôi và hai đứa nhỏ việc nặng việc bẩn đều làm hết mà bữa nào cũng chẳng được ăn no. Họ còn đem tiền giấu đi để tiếp tế cho cô em chồng. Tôi không muốn sống nữa. Nói xong bà ấy liền ngồi bệt xuống đất, rồi bắt đầu gào khóc thảm thiết. Hành động này khiến cả nhà họ Giang ngẩn người. Lúc này đúng vào giờ cơm, nghe thấy nhà họ Giang có động tĩnh, mọi người tranh nhau kéo đến vây quanh cổng. Lưu Thúy Phân thấy vậy liền cuống quýt. Bà nói linh tinh gì thế? Tôi nói linh tinh à? Chồng tôi mỗi năm gửi về 600 tệ. 5 năm rồi mà giờ chỉ còn lại 166 tệ. Không phải là bị các người nuốt riêng rồi sao? Thúy Phân, bà tiêu tiền vào đâu hết rồi? Cũng chẳng thấy bà mua món gì ngon cho mấy đứa nhỏ nhà Diên Xuyên cả. Chẳng lẽ thật sự mang đi tiếp tế cho Trường Lâm và Hồng Hà rồi sao? Tôi thấy đúng là vậy rồi. Nhìn Tâm Hằng và Tâm Từ gầy gò ốm yếu thế kia. Nghe vậy mặt của Lưu Thúy Phân lập tức biến thành màu gan heo. Còn Giang Phú Quý ở bên cạnh cũng không ngờ Hà Tiểu Mạn lại làm loạn như một bộ đàn bà đánh đá. Nhìn thấy hàng xóm tụ tập ngày càng đông, chán ông ta vã mồ hôi hột. Rốt cuộc cô muốn thế nào? Trả lại hết số tiền mà mấy năm qua mọi người bớt xén cho tôi, nếu không thì chia gia tài đi. Tôi tự dẫn con đi ở riêng, không thèm dính dáng đến lại người thất đức như các người. Câu này đã đánh trúng điểm yếu của nhà họ Giang. Lưu Thúy Phân mặt mày xanh mét đi vào phòng. Một lúc sau mới cầm một phong bì đi ra. Trong này có tổng cộng 500 tệ, đưa hết cho cô đấy. Cô có đòi thêm cũng không còn đâu. Nếu cô còn làm loạn, tôi cũng đăng xuất cho xem. Hà Tiểu Mạn lập tức lấy tiền ra đếm. Đúng là có 500 tệ thật. Bà ấy biết tiền của Giang Diên gửi về chắc chắn không chỉ có bấy nhiêu. Nhưng mục đích bà ấy làm loạn chủ yếu là không phải cô muốn chia gia tài lấy tiền, mà là muốn cho mọi người thấy những năm qua Lưu Thúy Phân không chỉ ăn chặn tiền của Giang Diên Xuyên, mà còn chẳng đưa một đồng nào cho vợ anh ta. Như vậy, khi cô dọn sạch nhà họ vào tối nay, người ngoài sẽ chỉ nghi là do Lưu Thúy Phân làm. Nay nể mặt hàng xóm láng giềng, chuyện này tạm thời bỏ qua. Nhưng tôi nói trước, sau này tiền Diên Xuyên gửi về phải đưa hết cho tôi. Nói xong, cô hớn hở nhét sấp tiền đầy vào túi rồi đi vào nhà. Cũng khá đấy chứ, tổng cộng được 666 tệ, cộng thêm số tiền Cố Thục Yến nợ 126 tệ thì cũng xấp xỉ 800 tệ rồi. Đủ tiền lộ phí đưa hai đứa nhỏ đến đơn vị tùy quân rồi. Nghĩ đến đó, Hà Tiểu Mạn đứng dậy bắt đầu lúc tìm tờ giấy nợ mà Cố Thục Yến đã viết. Hà Tiểu Mạn nhanh chóng nhét giấy nợ vào túi định đi ra ngoài, thì hai đứa nhỏ mồ hôi nhễ nhại chạy vào. Tiết tập trước, Hà Tiểu Mạn định đi tìm Cố Thục Yến tính sổ, thì hai đứa nhỏ mồ hôi đầm đìa chạy vào. Các con làm sao thế này? Thím Hà bảo mẹ bị ông bà nội bắt nạt ạ. Hi hi hi. Các con nhìn xem mẹ có giống bị bắt nạt không? Hai nhóc thì nhìn cô một hồi, thấy mẹ không sao mới thở phào nhẹ nhõm.
Mọi người còn bảo mẹ vòi tiền bà nội rất nhiều. Sao gọi là vòi tiền được chứ? Đây vốn là tiền bố gửi về cho ba mẹ con mình mà. Mẹ chẳng qua chỉ lấy lại thôi. Tận 600 tệ lận, không thể để họ chiếm hời được. Mẹ lấy nhiều tiền vậy có phải định bỏ trốn? Không cần tụi con nữa không? Mẹ đúng là muốn đi, nhưng là muốn đưa các con lên đơn vị tìm bố. Sau này chúng ta cùng bố ăn sung mặc sướng, sống đời thoải mái. Mẹ lại lừa tụi con. Hôm trước mẹ cũng nói y như vậy. Kết quả là mẹ lại định đem bán tụi con. Lần này có đăng sức con cũng không tin mẹ. Nói xong, Giang Tâm tự nhớ lại chuyện hôm đó, hốc mắt đỏ hoe. Nhìn vẻ mặt của hai anh em, Hà Tiểu Mạn lập tức thấy ngượng ngùng. Cô quên mất nguyên chủ trước kia từng dùng cái cớ này để đưa bọn trẻ lên trấn rồi. Lần này mẹ tuyệt đối không lừa các con nữa. Nếu mẹ nói dối thì cứ để mẹ ra đường dẫm phân chó, uống nước cũng sặc. Nếu các con vẫn không tin, giờ chúng ta viết thư cho ba luôn, nói là chúng ta sắp đi tùy quân, nhưng chuyện này phải giấu bà nội các con, nếu không bà ấy lại làm loạn. Giang Tâm hằng nhìn ánh mắt mong chờ của em trai, lại nghĩ đến sự thay đổi của Tiểu Mạn mấy ngày qua. Lưỡng lự hồi lâu, cuối cùng cũng gật đầu. Vậy chúng con tin mẹ thêm lần nữa. Nửa tiếng sau, Hà Tiểu Mạn dẫn hai đứa trẻ đến công xã. Giang Tâm hằng tự tay bỏ thư vào thùng bưu điện. Lần này phải là thật, nếu lại bị lừa, con sẽ không cần người mẹ này nữa. Sau đó, Hà Tiểu Mạn dẫn hai đứa trẻ đi thẳng đến chỗ thanh niên trí thức. Trong sân, Cố Thục Yến đang cùng mấy thanh niên trí thức khác vây quanh bàn ăn cơm. Nhìn thấy Hà Tiểu Mạn và bọn trẻ, tim Cố Thục Yến thoát lại một cái. Tiểu Mạn, đừng vào trong, có gì cứ nói ở đây đi. Chuyện tiền nong có thể thư thả thêm mấy ngày không? Cô biết đấy, hơn 100 tệ không phải con số nhỏ. Không được, giấy nợ tôi mang theo rồi, trắng đen rõ ràng. Nghe vậy, mặt Cố Thục Yến đỏ bừng. Đành hạ thấp giọng nói, chỉ 3 ngày thôi. 3 ngày sau tôi hứa sẽ trả, tôi muốn bây giờ. Hôm nay anh họp là trả tiền, họp là tôi mang giấy nợ này đến chỗ đại đội trưởng, để mọi người xem thanh niên trí thức các người lừa tiền người nhà quân nhân thế nào. Cố Thục Yến cứ tưởng có thể dựa vào tình cảm trước đây để dỗ dành cho qua chuyện, không ngờ cô lại chẳng nể mặt chút nào. Cố Thục Yến mặt mày xám xịt xông vào phòng mình. Một lát sau cầm một phong thư đi ra. Trả cô này, cứ coi như trước đây tôi mù mắt, mới tin lời quỷ quái của cô. Hà Tiểu Mạn lấy tiền trong phong thư ra đếm, không thiếu một xu. Được, 126 tệ. Giờ chúng ta thanh toán xong rồi, Hà Tiểu Mạn. Đợi đến khi tôi về thành phố, cô có quỳ xuống cầu xin, tôi cũng không thèm nhìn lấy một cái. Hà Tiểu Mạn chẳng buồn để tâm đến hắn, dắt hai đứa trẻ xoay người rời đi. Sau khi về đến nhà, Hà Tiểu Mạn liền không ngừng tay bắt đầu thu dọn đồ đạc để tùy quân. Đến chập tối, Hà Tiểu Mạn lại dắt hai con đến tiệm cơm công xã, bỏ ra số tiền gấp đôi để gọi 3 đĩa sủi cảo nhân thịt heo thật xa xỉ. Đến lúc ăn xong về tới nhà, trời đã tối mịt. Lưu Thúy Phân chắc là muốn trả thù vụ bị Hà Tiểu Mạn đòi mất hơn 600 tệ lần trước. Lần này bà ta vậy mà không để lại cơm tối cho ba mẹ con cô. Họ vốn tưởng rằng Hà Tiểu Mạn chắc chắn sẽ lại làm ầm lên một trận, khi đó Lưu Thúy Phân sẽ mượn cớ để gây sự, mắng nhiếc cô một trận. Ai dè Hà Tiểu Mạn về nhà lại chẳng nói lời nào, dắt con đi thẳng về phòng. Điều này lại khiến bà ta tức điên người. Bà ta nằm trên giường, chân trở mãi đến tận đêm khuya mới thôi. Ngay sau khi bọn họ đã ngủ say, Hà Tiểu Mạn đã lặng lẽ lẻn vào phòng của Lưu Thúy Phân. Người phụ nữ đêm hôm lẻn vào phòng mẹ chồng, định mang tất cả những thứ đáng giá chuyển hết vào trong không gian. Cô lập tức bắt đầu lục tìm. Rất nhanh đã phát hiện 3.000 tệ tiền mặt trong tủ, còn có một xấp phiếu lương thực và phiếu vải toàn quốc. Không ngờ mụ già này lại giấu nhiều tiền như vậy. Vậy mà bác nguyên chủ và lũ trẻ bữa nào cũng hút cháo loãng, cặm khoai lang. Thật là thất đức quá mà. Hà Tiểu Mạn vung tay một cái, thu tất cả đống đồ này vào không gian. Sau đó Hà Tiểu Mạn lại đi tới nhà bếp, đem hết đống nồi niêu xong chảo, lương thực, dầu gạo và cả mấy của trứng gà còn sót lại cũng nhét hết vào không gian. Làm xong xuôi, cô lại quay về phòng mình, đem toàn bộ những thứ có thể mang đi thu hết vào không gian, cho đến khi trong phòng chỉ còn lại cái giường và bộ chăn nệm mới chịu đi ngủ. Sáng ngày hôm sau, Hà Tiểu Mạn vừa mở mắt đã nghe thấy bên ngoài truyền đến tiếng gào thét như bị chọc tiết của Lưu Thúy Phân. Trời đánh, kẻ đáng hẹo nào đã lấy tiền của tôi rồi? Lương thực của tôi, thức ăn của tôi, cả nhà mình sau này biết sống sao đây? Bà già này phổi, khỏe thật đấy, không phải chỉ là gào khóc thôi sao? Ai mà không biết chứ, xem tôi đây. Cô lập tức gào toáng lên, tiếng hét át cả giọng Lưu Thúy Phân, làm cả hai đứa trẻ đều giật mình tỉnh giấc. Chưa đợi bọn trẻ kịp hỏi chuyện gì, Lưu Thúy Phân đã hầm hầm sát khí đá văng cửa xông vào. Hà Tiểu Mạn, đồ con dâu mặt dày lẳng lơ kia, có phải mày đã lấy hết tiền và đồ đạc trong nhà đi rồi không? Bà gào cái gì? Bà tự nhìn cái phòng tôi đi.
Ngoài cái giường ra thì còn gì nữa, tôi thèm lấy gì của bà chứ? Lưu Thúy Phân bị cô quát ngược lại thì sững sờ. Lúc này mới thấy phòng Hà Tiểu Mạn cũng bị dọn sạch bách. Hà Tiểu Mạn túm chặt cổ tay bà ta kéo sành sạch ra ngoài. Ngày hôm qua, 600 tệ tôi lấy từ chỗ bà đã mất sạch rồi. Các người định quyệt nợ nên thừa lúc mẹ con tôi đang ngủ đã trộm sạch đồ đúng không? Đi! Đến tìm đại đội trưởng phân xử, để cả làng xem lòng dạ các người đen tối thế nào. Hà Tiểu Mạn vừa kéo Lưu Thúy Phân ra đến phòng chính, Giang Trường Lâm lập tức lao ra cản. Đừng quậy nữa, nhà bị trộm thật rồi, mất hết rồi. Tôi không tin. Hà Tiểu Mạn cố ý đi quanh nhà một vòng. Đi đến cửa phòng Giang Trường Lâm thì đột ngột cao giọng. Cái gì gọi là mất sạch, phòng Giang Trường Lâm chẳng phải vẫn nguyên vẹn sao? Nghe vậy, Lưu Thúy Phân và Giang Phú Quý lập tức xông vào phòng Giang Trường Lâm. Quả nhiên thấy đồ đạc bên trong vẫn còn đủ. Chuyện này là sao? Sao mỗi phòng mày là không bị trộm? Mẹ, con cũng không biết nữa. Tôi thấy chính là anh trộm, nếu không sao mỗi mình anh. Vô sự, Giang Trường Lâm cứng họng không nói được gì. Thấy ánh mắt nghi ngờ của Lưu Thúy Phân, hắn cuống quýt dậm chân. Anh không chỉ trộm tiền của tôi, còn dọn sạch đồ đạc trong nhà. Anh còn là người không? Giờ tôi lên công xã báo công an ngay, để công an bắt anh đi bóc lịch. Nói xong, không đợi mọi người kịp phản ứng, Hà Tiểu Mạn đã lao vút ra ngoài. Còn không mau đuổi theo bắt nó lại. Vụ này không được báo cảnh sát. Có thể lặng lẽ dọn sạch cả nhà như vậy, ngay cả khoản tiền riêng giấu kín cũng bị trộm thì chắc chắn là người trong nhà làm rồi. Thằng Hai trước đây vốn có thói tắt mất. Nếu thật sự là nó lấy mà lại đi tìm công an, chẳng khác nào tự chui đầu vào lưới. Chưa kể nếu công an thật sự đến đây, đến lúc đó đừng nói là hơn 3.000 tệ tiền riêng, những chuyện khác cũng không giấu được. Kết quả Lưu Thúy Phân vừa đuổi ra đã thấy Hà Tiểu Mạn đang ngồi bệt dưới đất ăn vạ. Cái lũ lòng lăng dạ thú các người, không cho phân ra thì thôi, lại còn muốn trộm tiền của tôi. Đây là muốn ép mẹ con tôi đằng xuất mà. Tiếng của Hà Tiểu Mạn ngày càng lớn. Chẳng mấy chốc trước, cổng viện đã có mấy người vây quanh xem náo nhiệt. Hà Tiểu Mạn thấy người đến thì càng khóc hăng hơn, vừa nước mắt nước mũi vừa tố cáo. Hôm qua họ vừa đưa tiền cho tôi, vậy mà nửa đêm đã để Giang Trường Lâm lấy trộm tiền của tôi rồi. Giờ còn quay lại cắn ngược bảo tôi trộm đồ. Tôi nói này Thúy Phân, hôm qua bà chẳng phải đã đưa tiền rồi sao? Sao lại để thằng Trường Lâm trộm lại thế? Đúng đấy, bà có không thích con dâu thì cũng không thể ép người ta như vậy chứ. Dù sao nó cũng sinh cho bà 2 đứa cháu trai đích tôn mà. Nghe vậy, Lưu Thúy Phân bị mắng tới mức không thốt nên lời, cuống cuồng nhảy dựng lên. Tôi ép nó hồi nào, phòng của chúng tôi cũng bị trộm mà. Thế tại sao phòng của Giang Trường Lâm lại không mất gì? Các người rõ ràng là đang diễn kịch cho tôi xem. Tiểu Mạn, bây giờ chị đi tìm đại đội trưởng báo công an giúp em. Đừng, chuyện này chúng tôi thật sự không biết mà. Hà Tiểu Mạn, cô đứng lên trước đã, có gì mình từ từ nói. Nói cái gì mà nói, ngày tháng này không sống nổi nữa rồi. Hôm nay tôi nói thẳng ở đây. Một là tôi đưa con lên đơn vị Thúy Quân tìm Diên Xuyên, hai là bây giờ tôi báo công an bắt Giang Trường Lâm lại. Chúng ta phân ra, đoạn tuyệt quan hệ. Không được, cô đừng hòng đi Tùy Quân. Tôi thấy chính cô trộm đồ nên mới muốn bỏ trốn thì có. Được thôi, vậy thì báo công an. Tôi ngay thẳng không sợ bóng nghiêng. Hiện thể để các đồng chí công an làm chứng luôn. Toàn bộ quá trình chúng ta chia gia sản và đoạn tuyệt quan hệ. Thấy cô ta mở miệng ra là đòi chia gia sản, Lưu Thúy Phân suýt chút nữa là tức nổ phổi. Chia cái con khỉ gì mà chia? Cái đồ tiện nhân kia, tao thấy chắc chắn là mày ăn cắp. Các vị hàng xóm láng giềng, mọi người phân xử giúp tôi với ba mẹ chồng lòng lăng dạ thú này. Bà ta không đưa tiền, không chia gia sản lại còn vu khống. Bà ta muốn ép chết ba mẹ con tôi mà. Lưu Thúy Phân, bà còn lương tâm không hả? Cái này bà cũng không chịu, cái kia cũng không xong. Định ép người ta vào đường cùng mới chịu sao? Đúng là cái hạng không biết xấu hổ. Chúng ta đi tìm đại đội trưởng ngay bây giờ, rồi bảo công an đến phân xử. Thấy có người đã quay lưng chạy về hướng nhà đại đội trưởng. Giang Phú Quý chỉ thấy trước mắt tối sầm lại. Lão chỉ đành lườm Hà Tiểu Mạn rồi nghiến răng nói. Được rồi, mày muốn tùy quân thì cứ tùy quân. Mày muốn làm gì thì làm. Lưu Thúy Phân vừa nghe nói đồng ý cho Hà Tiểu Mạn tùy quân thì lập tức biến sắc, vội vàng kéo Giang Phú Quý lại nói khẽ. Không được để nó đi. Nó mà đi thì sau này chúng ta sẽ không nhận được 50 tệ Diên Xuyên gửi về mỗi tháng nữa đâu. Phải đấy, tuyệt đối không được để nó đi. Chẳng phải do bà gây sự ra sao? Nếu không phải đồ đạc trong phòng bà bị mất trộm thì nó có bám giết không buông thế này không? Tôi đã bảo đồ trong nhà không phải tôi lấy rồi mà. Nhưng nếu nó báo công an rồi thì bà định giải thích thế nào với họ đây? Giải thích không xong, bà chính là đối tượng bị nghi ngờ đầu tiên đấy. Giang Trường Lâm khựng lại ngay lập tức. Thấy vậy, Lưu Thúy Phân cũng chỉ đành nghiến răng đồng ý. Được, mày muốn tùy quân thì tùy quân. Nhưng nhà bị trộm rồi, một xu cũng không còn, chúng ta không có tiền đưa cho mày đâu. Phòng của Giang Trường Lâm có bị trộm đâu. Tổng không thể bắt ba mẹ con tôi đi bộ đến đơn vị chứ. Tôi vừa mới tính rồi,
3 vé tàu hỏa cộng với tiền ăn uống dọc đường. Sắm sửa thêm ít đồ nữa thì ít nhất cũng phải 200 tệ. Hà Tiểu Mạn, mày đừng có mà được đằng chân lăn đằng đầu. Chúng tao lấy đâu ra 200 tệ? Sao mày không đi cướp luôn cho rồi? Cha xưa nay luôn thiên vị nhà các người. Tiền tích góp bao năm qua đều đưa cho các người hết rồi. Đừng nói 200, có khi 2.000 cũng nên ấy chứ. Hà Tiểu Mạn, cô im miệng, đi lấy tiền đi. Giang Trường Lâm chỉ đành hậm hực quay về phòng. Chẳng mấy chốc, Giang Trường Lâm với vẻ mặt đầy xót của cầm một sấp tiền đưa cho Hà Tiểu Mạn. Cảm ơn các vị hàng, xóm đã đòi lại công bằng. Giờ tôi sẽ đi xin giấy giới thiệu để lên đơn vị. Sau này nếu có cơ hội, tôi và Diên Xuyên sẽ cùng về cảm ơn mọi người. Dứt lời, Bí thư Chi, Bộ và đại đội trưởng vừa vặn trước sau bước vào sân. Trên đường đi hai người đã nghe người báo tin nói về vụ trộm ở nhà họ Giang. Trong lòng họ vốn đã rõ như gương soi vậy. Cô định bao giờ khởi hành đi tìm Diên Xuyên. Đồ đạc trong nhà bị trộm sạch rồi. Thật sự không còn lý do gì để ở lại nữa. Mẹ con tôi thu xếp chút, chiều nay đi luôn. Đại đội trưởng gật đầu. Sau đó lại quay đầu nhìn Lưu Thủy Phân. Việc cô ấy đi tùy quân, bà không có ý kiến gì chứ? Nếu có ý kiến thì giờ chúng ta báo công an luôn, để điều tra triệt để vụ mất cắp này. Không ý kiến gì hết. Thấy bà ta đã nhượng bộ, đại đội trưởng trực tiếp đưa tờ giấy giới thiệu đã đóng dấu cho Hà Tiểu Mạn. Cầm lấy đi, sau này ở đơn vị hãy sống tốt với Diên Xuyên. Việc không nên chậm trễ. Sau khi về phòng, Hà Tiểu Mạn nhanh chóng thu dọn chút đồ đạc ít ỏi, rồi dắt các con lên chuyến xe khách đến huyện.